Tiết mục Tiếng Thơ xin trân trọng kính mời các quý vị cùng lắng nghe thi phẩm của tác giả Lê Văn Dĩ, bài thơ Tình Thơ Cuối Thu qua giọng ngâm của nghệ sĩ Minh Khương. Cuối trời mây trắng bay, đầu trời mây hối hả, chợt heo may kéo đen, đêm sương phơi trên lá. Lạnh lướt qua làn da, gió lật cây vật vã, lá vàng rơi lá tà. Mùa thu đêm lá đi, biển cả khơi xa, theo dòng nước mênh mang, mùa thu đi theo gió, ra khỏi rừng núi xanh, chỉ còn tình em và anh ở lại mùa thu cũ, bao tình yêu đôi lứa giữa bầu trời mênh mông. Tình ta như dòng sông, trải qua nhiều trận lũ, tình ta như cánh chim, vượt trùng dương gió mây. Thời gian trôi như bay, mùa thu đi theo tháng, tuổi theo năm đi mãi, chỉ còn lại mùa thu cũ. Là tình em và anh, và bao tình yêu mới, đi qua mùa đông.